Dòng sông Loa huyền thoại, nơi khởi nguồn của lịch sử làm rượu vang. Nằm gọn trong trái tim nước Pháp, thung lũng Loa là một dải đất màu mỡ trải dài theo dòng chảy của sông Loa. Vùng đất này từ lâu đã nổi tiếng với truyền thống trồng nho và sản xuất rượu vang lâu đời. Dòng sông Loa hiền hòa không chỉ góp phần tạo nên phong cảnh đẹp như tranh vẽ, mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc tạo nên nét đặc trưng độc đáo cho rượu vang Loa. Sự kết hợp hoàn hảo giữa khí hậu ôn hòa, đất đai đa dạng và dòng sông Loire đã tạo nên một terroir phong phú, lý tưởng cho nghề trồng nho. Từ những sườn đồi đá vôi của Sancerre đến đất sét đá lửa của Puy-Fumé, mỗi khu vực đều mang đến cho rượu vang Loire hương vị và phong cách riêng biệt. Lịch sử sản xuất rượu vang ở Loire gắn liền với sự hiện diện của các tu viện thời Trung Cổ. Các nhà sư đã dày công khai khẩn vùng đất hoang dã, trồng những vườn nho và nghiên cứu kỹ thuật làm rượu. Nhờ công sức của họ mà nghề trồng nho và sản xuất rượu vang ở Loire đã phát triển mạnh mẽ, trở thành một phần không thể thiếu trong văn hóa và lịch sử của vùng. Sự kết hợp hài hòa giữa thiên nhiên ưu đãi và bàn tay tài hoa của con người đã tạo nên những chai rượu vang Loire chất lượng cao, với hương vị tinh tế, phong cách thanh lịch, làm say lòng những người yêu rượu trên toàn thế giới. Thung lũng Loire trải dài hơn 1.000 km, bao gồm nhiều vùng sản xuất rượu vang nhỏ hơn, mỗi vùng lại có những đặc điểm riêng biệt. Hành trình khám phá các vùng rượu vang của Loire sẽ đưa bạn đến những địa danh nổi tiếng như Sancerre và Puy-Fumé, nằm ở thượng nguồn sông Loire, nổi tiếng với những vườn nho Sauvignon Blanc trải dài bất tận, cho ra đời những chai rượu vang trắng thanh lịch, tươi mát, với hương thơm đặc trưng của cam quýt, mạ, hoa trắng và đá lửa. Vouvray, dọc theo dòng sông Loire là vương quốc của giống nho Chenin Blanc. Tại đây, bạn có thể thưởng thức những chai rượu vang trắng với hương vị đa dạng, từ khô đến ngọt, từ trẻ nồng đến phức hợp sau nhiều năm lão hóa. Chinon, Bourgueil và Saint-Nicolas de Bourgueil, ba vùng lân cận nằm ở trung tâm thung lũng Loire, nổi tiếng với những chai rượu vang đỏ từ giống nho Cabernet Franc. Rượu vang Chinon, Bourgueil và Saint-Nicolas de Bourgueil thường có màu đỏ ruby, hương thơm của quả mọng đỏ, gia vị và thảo mộc, cấu trúc tannin mềm mại, rất dễ uống. Muscadet nằm ở vùng ven biển Piémonte, sản xuất rượu vang trắng từ giống nho Melon de Bourgogne. Rượu vang Muscadet có đặc trưng là nồng độ cồn thấp, vị chua giòn, hương thơm khoáng chất và trái cây tươi mát, rất thích hợp để kết hợp với hải sản. Mỗi vùng đều mang đến những trải nghiệm thưởng thức rượu vang độc đáo, phản ánh terroir riêng biệt và truyền thống làm rượu lâu đời của Loire. Sự đa dạng về thổ nhưỡng và khí hậu tạo nên sự khác biệt rõ rệt giữa các vùng rượu vang ở thung lũng Loire. Mỗi vùng đều có những giống nho đặc trưng và phong cách rượu vang độc đáo. Sancerre, với những sườn đồi dốc thoai thoải hướng nam được bao phủ bởi lớp đá vôi giàu dinh dưỡng, là nơi lý tưởng để trồng nho Sauvignon Blanc. Rượu vang Sancerre thường có cấu trúc chắc chắn với hương vị phức hợp của cam quýt, chanh dây, đá lửa và thảo mộc. Puy-Fumé nằm đối diện Sancerre qua sông Loire, sở hữu lớp đất sét đá lửa độc đáo, mang đến hương vị khói, đá lửa và khoáng chất đặc trưng cho Sauvignon Blanc. Vùng Vouvray với đất đá vôi tufo chiếm ưu thế, là nơi Chenin Blanc phát triển mạnh. Giống nho này tạo ra những chai rượu vang trắng với nhiều hương vị, từ khô và thanh lịch đến ngọt ngào và phức hợp. Chinon, Bourgueil và Saint-Nicolas de Bourgueil, với khí hậu ấm áp hơn và đất sét đá vôi chiếm ưu thế, được biết đến với những chai rượu vang đỏ từ giống nho Cabernet Franc. Rượu vang đỏ từ ba vùng này thường có cấu trúc tannin mềm mại và hương vị của quả mọng chín, gia vị và thảo mộc. Muscadet chịu ảnh hưởng của khí hậu đại dương và đất sét schist, là nơi lý tưởng để trồng nho Melon de Bourgogne. Giống nho này tạo ra những chai rượu vang trắng với hương vị tươi mát, khoáng chất và vị mặn của biển cả. Thung lũng Loire nổi tiếng với nhiều loại rượu vang đa dạng, từ vang trắng, vang hồng đến vang đỏ, mỗi loại đều mang đến một trải nghiệm hương vị độc đáo. Rượu vang trắng là loại rượu chủ đạo ở Loire, chiếm khoảng 80% sản lượng. Sauvignon Blanc là giống nho trắng phổ biến nhất, tạo ra những chai rượu vang trắng khô, thanh lịch và sảng khoái, với hương thơm đặc trưng của cam quýt, chanh dây, đá lửa và thảo mộc. Chenin Blanc cũng là một giống nho trắng quan trọng, cho ra đời những chai rượu vang trắng với nhiều hương vị
từ khô và thanh lịch đến ngọt ngào và phức hợp. Rượu vang hồng của Loire thường được làm từ nho Cabernet Franc hoặc Gamay. Những chai rượu vang hồng này thường có màu hồng nhạt với hương thơm tươi mát của dâu tây, quả mâm xôi và hoa hồng. Vị chát nhẹ nhàng, rất dễ uống. Tuy không phổ biến bằng rượu vang trắng, nhưng rượu vang đỏ của Loire cũng có chất lượng đáng chú ý. Cabernet Franc là giống nho đỏ chín, tạo ra những chai rượu vang đỏ ruby, thanh lịch với hương thơm của quả mọng đỏ, gia vị và thảo mộc. Cấu trúc tannin mềm mại cũng rất dễ uống. Sự đa dạng về chủng loại rượu vang góp phần tạo nên bức tranh rượu vang đầy màu sắc cho thung lũng Loire. Lịch sử sản xuất rượu vang lâu đời của thung lũng Loire được ghi dấu ấn sâu đậm trên khắp vùng đất này. Từ những lâu đài nguy nga, những tu viện cổ kính, cho đến những vườn nho trải dài bất tận. Dòng sông Loire thơ mộng đã chứng kiến sự thăng trầm của các triều đại và sự phát triển của ngành công nghiệp rượu vang. Dọc hai bên bờ sông là hàng trăm lâu đài nguy nga, từng là nơi cư ngụ của các vị vua, hoàng hậu và giới quý tộc Pháp. Nhiều lâu đài trong số này đã được chuyển đổi thành nhà máy rượu vang, nhà hàng hoặc khách sạn, thu hút du khách từ khắp nơi trên thế giới. Các tu viện thời Trung Cổ cũng đóng một vai trò quan trọng trong lịch sử sản xuất rượu vang của Loire. Các nhà sư đã dày công khai hoang, trồng nho và nghiên cứu kỹ thuật làm rượu. Nhiều tu viện vẫn còn lưu giữ những hầm rượu cổ kính, cất giữ những chai rượu quý giá như minh chứng cho truyền thống sản xuất rượu vang lâu đời của vùng. Du ngoạn trên dòng sông Loire, bạn sẽ thấy những vườn nho xanh mướt trải dài bất tận, những ngôi làng cổ kính nép mình trên những ngọn đồi thoai thoải, những lâu đài nguy nga soi bóng xuống dòng sông êm đềm. Tất cả tạo nên một khung cảnh đẹp như tranh vẽ, thơ mộng, thấm đẫm chất trữ tình, làm say lòng du khách. Khám phá thung lũng Loire không chỉ là hành trình khám phá rượu vàng, mà còn là chuyến du hành ngược thời gian, trở về cội nguồn của một vùng đất giàu truyền thống, văn hóa và lịch sử.